em gen của gì e gen lấy gì e gen của hai anh chị quá hoàn hảo, cặp gen đó hả, cao sắc nét thông minh đẹp. Mọi người nghĩ sao mọi người? Cũng mong là nó sẽ lấy được những cái nó gọi là tinh hoa, những cái tinh hoa từ hai người chứ không phải là lấy từ những cái khuyết điểm của hai người trộn lại mọi người vô. Bây giờ mà đẹp trai như Dương mà kinh doanh giỏi như Lucy là ok. Thế thì hợp lý. Perfect. Đúng không? Chứ nó ngược lại thì nó mệt. Tự nhiên giờ ta lấy những cái tính cách hùng điên ba chậm rồi. Cái tính nhây của hai đứa là mệt nha. Lúc đầu ban đầu nhìn Dương thì cũng không nghĩ là Dương nhây lắm. Tại vì kiểu ít nói thẹn thùng á mọi người. Xong rồi đi chơi nhiều xong rồi thấy trời ơi, lộn nguyên một cái con gì, một con quỷ sứ luôn á. Quỷ ở tận trường xanh. Quá mệt, chỉ có Lucy là nghiêm túc thôi. Lúc nào cũng rất là chỉnh chu, lúc nào cũng rất là người lớn, cũng trưởng thành đủ. Đúng không Dương? Đúng quá trời, đúng luôn. Anh chị quay vlog up YouTube đi, sắp rồi nha mọi người ơi, sắp hết rồi. Những dự định sắp tới của hai anh chị, dự định gì? Chúng tôi dự định là sẽ không có dự định gì hết. Rồi lúc chưa quen anh Dương, chị có thể kể gu người yêu cụ thể nào không ạ? Hay anh Dương là gu của chị? Không, it's not my style, mọi người. Đây là it's not my style. Nhưng vẫn yêu, ngộ. Nói chung là có những cái lời nói mà các bạn không tin được nha các bạn. Cuộc đời gì ta? Cái gì không cũng có cái câu nào mà có rất là trending trên mạng như gì ta? Không biết trước được gì có thể xảy ra, không biết trước được cho mọi người. Trước khi chị quen anh Dương, chị có từng mất niềm tin hoặc tiêu cực về tình yêu chưa ạ? À? Thế mọi người nghĩ bây giờ tôi tích cực à? Sao lại nói như vậy? Các bạn này hiểu nhầm. Được thôi, đó là chọc mọi người thôi. Nhưng mà Lucy cũng có lúc này lúc kia lắm mọi người ơi. Rất là cũng có những lúc mà khá là tiêu cực. Ý là mình yêu xong mình kiểu không có tìm được ai á, xong rồi mình cũng không có hẳn hẳn là tiêu cực, mình cứ hơi ngẫm nghĩ, hiểu không? À, chà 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 chà.